xe thứ hai nhé. Theo như trên hướng dẫn ở trên cái túi đựng các cái miếng ghép ý, thì có rất là nhiều loại xe mà mình có thể ghép được từ các cái miếng ghép như thế này. Chị thấy họ làm rất là giỏi các em ạ. Chúng mình chỉ có từ những cái miếng ghép đơn giản như thế này thôi mà lắp được thành những cái xe rất là xinh xắn thế này. Chúng mình sẽ làm dần dần nhé, làm từ từ. Và tiếp theo là chị sẽ hướng dẫn các em làm một xếp một cái loại xe thứ hai cũng rất là hay, theo hình giống hình như thế này. Các em có đồng ý không? Ok, chúng mình cùng làm nhé. Ok, để đây để cho chị và các em cùng nhìn hướng dẫn nhé. Đầu tiên giống như là cái xe thứ nhất ấy, thì mình cũng sẽ phải làm ghép lại như thế này để làm bánh xe. Đây, mình sẽ lắp bánh xe vào nhé. Có 4 bánh xe đúng không nào? Một chiếc xe ô tô là phải có 4 bánh, ít nhất là 4 bánh đúng không? Ok. Hai bánh như này. Tiếp theo cái này. Ba này. Ok. Và mình sẽ lắp cái này để cố định nhá. Lắp cái thanh này để cố định. Thực ra là thông thường ý, thì mình sẽ lắp cái này trước khi lắp bánh xe thì nó sẽ dễ hơn. Chưa nhỉ? Làm đúng rồi đấy. Ok. Theo là một miếng màu xám như thế này. Tiếp theo là miếng màu đỏ ở phần trước để làm đầu xe ô tô này. Rồi. Một cái cao cao như thế này để làm cái cabin, cái chỗ ngồi cho người lái xe. Các em đã hình dung ra chưa? Đã hình dung ra là đây là một cái xe ô tô chưa? Sắp xong rồi nhá. Ở trên này sẽ có thêm một cái này. Ok. Chúng mình có rất là nhiều sticker ở đây, nhưng mà khi nào các em mà có thể tự dán, tự trang trí, giống như là cửa kính này, rồi là hình ngọn lửa, hình các cái đèn này, rất là đẹp. Ok, chị sẽ để đây nhá. Mình sẽ làm tiếp. Ok, mình đã xong cái phần mặt trước của ô tô rồi đấy. Xong phần mặt trước từ các em ạ. Bây giờ mình sẽ làm cái phần ở đằng sau nhé. Đằng sau là cái màu trắng này. Các vào đây này. Rồi. Tiếp theo là màu xanh. Đây. Rồi. Cuối cùng là màu xám. Rồi. Xong rồi, tết tên. Mình đã lắp xong chiếc ô tô, chúng mình cho bạn ấy đi thử đi. Mình làm thừa 2 miếng này. Trong cái lắp ghép ô tô này thì mình không cần dùng đến các bạn này. Mình sẽ để tạm ra một bên. Và khi nào mà mình lắp các cái mẫu khác thì có thể sẽ dùng đến bạn ấy đấy. Rồi mình sẽ cho cái ô tô này đi thử nhá. Nhìn đây. Yeah. Đúng không nào các em? Chúc các em thành công nhé. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.